Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi Việt News Podcast, kênh chuyên chia sẻ thông tin đời sống, chính sách và an sinh xã hội dành cho người dân, đặc biệt là những đối tượng từng có công với đất nước. Tôi là MC Đăng Quang, và trong số phát sóng hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đi vào một chủ đề rất nhạy cảm, nhưng cũng vô cùng cấp thiết. Từ đầu năm 2026, sẽ là loạt cựu chiến binh trên cả nước sẽ bị loại khỏi danh sách được hưởng trợ cấp. Và đáng lo hơn, có thể lên đến 50% số người hiện tại sẽ bị ảnh hưởng. Vâng, quý vị không nghe nhầm đâu ạ. Cuối năm 2025, sẽ có một đợt rà soát hồ sơ người có công trên quy mô toàn quốc, với đích ngắm đặc biệt là nhóm cựu chiến binh, dân quân, thanh niên xung phong, từng được công nhận và hưởng chế độ trong suốt nhiều năm qua. Chỉ cần thiếu một tờ giấy hoặc từng được công nhận sai quy trình, quý vị hoàn toàn có thể bị gạch tên khỏi hệ thống mà không được thông báo rõ ràng. Bị gạch tên có nghĩa là gì? Không còn nhận trợ cấp hàng tháng từ năm 2026 trở đi. Bị cắt thẻ bảo hiểm y tế miễn phí, phải tự chi trả mọi viện phí sau này. Không được hưởng mai táng phí, không được gọi là hội viên hội cựu chiến binh. Và con cháu quý vị cũng mất luôn quyền ưu tiên trong các chương trình học tập, vay vốn, tuyển dụng. Một đợt sàng lọc tưởng chừng là hành chính, nhưng lại đụng đến quyền lợi, danh dự và cả an sinh cuối đời của rất nhiều người từng cống hiến tuổi xuân cho Tổ quốc. Và để làm rõ điều gì đang chờ đợi phía trước, hôm nay chúng tôi mời đến trường quay một gương mặt quen thuộc, người đã đồng hành cùng rất nhiều chương trình của Việt News, luật sư Hà Anh, chuyên gia 15 năm kinh nghiệm trong lĩnh vực chính sách người có công. Xin chào chị Hà Anh. Vâng, xin chào anh Đăng Quang và quý vị khán giả. Đây là một chủ đề thực sự nóng vì tôi tin sẽ có rất nhiều bác cựu chiến binh, thanh niên xung phong hay dân công hỏa tuyến bị ảnh hưởng mà chưa kịp chuẩn bị. Và điều đáng buồn nhất là nhiều người có công thật sự nhưng vẫn bị loại chỉ vì thiếu thông tin hoặc không biết cách bảo vệ quyền lợi của mình. Tôi hy vọng chương trình hôm nay sẽ giúp quý vị tránh được những sai lầm tưởng nhỏ nhưng rất nghiêm trọng để không bị mất chính sách đáng ra mình được hưởng. Vâng, cảm ơn chị Hà Anh. Và thưa quý vị, ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng nhau đi vào câu hỏi đầu tiên. Vì sao lại có đợt rà soát toàn quốc vào đúng thời điểm cuối năm? Ai là người chỉ đạo? Và điều gì đang chờ đợi sau mốc 30 tháng 12 năm 2025? Mời quý vị tiếp tục theo dõi phần tiếp theo, cực kỳ quan trọng. Vì sao có cuộc sàng lọc lớn trước năm mới? Thưa chị Hà Anh, mở đầu chương trình chúng ta đã nhắc đến con số gây giật mình. Có thể tới một nửa số cựu chiến binh hiện nay sẽ bị loại khỏi danh sách từ năm 2026. Điều này khiến rất nhiều khán giả hoang mang, lo lắng. Xin chị lý giải rõ hơn vì sao lại có đợt rà soát quy mô lớn như vậy và vì sao lại rơi đúng vào thời điểm cuối năm 2025. Vâng, đây là câu hỏi rất xác đáng và cũng là điều mà nhiều người dân chưa nắm được bản chất sâu xa của chính sách lần này. Thực ra, việc rà soát không phải mới bắt đầu mà đã được âm thầm lên kế hoạch từ giữa năm 2024. Tuy nhiên, cao điểm của đợt sàng lọc sẽ diễn ra vào quý 4 năm 2025, tức là thời điểm hiện tại. Lý do là bởi, từ ngày 1 tháng 1 năm 2026, chính sách mới sẽ chính thức có hiệu lực. Tất cả các đối tượng từng phục vụ trong lực lượng vũ trang, nếu đủ điều kiện, sẽ được chuyển sang hưởng trợ cấp hàng tháng, lâu dài, ổn định và có tính kế thừa. Đây là một bước tiến lớn về chính sách an sinh thay vì chỉ trợ cấp một lần như trước. Nhưng chính vì mức hỗ trợ tăng và ổn định nên nhà nước phải tiến hành một bước đi quan trọng, đó là sàng lọc lại toàn bộ danh sách đang được hưởng chế độ. Tức là muốn áp dụng chính sách mới thì trước tiên phải lọc sạch danh sách cũ. Đúng vậy anh Quang. Đây không phải là cuộc kiểm tra thông thường, mà là một cuộc kiểm kê quốc gia về hồ sơ người có công, được thực hiện đồng bộ từ xã, lên huyện, rồi tỉnh, và cuối cùng là Bộ Quốc phòng, Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội. Trong quá trình này, tất cả hồ sơ sẽ được đối chiếu lại từng dòng. Ai đủ điều kiện theo quy định mới thì giữ lại. Ai thiếu giấy tờ, không còn nhân chứng hoặc từng được công nhận sai quy trình sẽ bị loại. Vậy điều này có nghĩa là nếu đến ngày 30 tháng 12 năm nay mà người dân không bổ sung hồ sơ thì coi như mất quyền xét duyệt từ đầu năm 2026. Chính xác anh. Tôi nhấn mạnh lại, 30 tháng 12 năm 2025 là hạn chót để hoàn tất mọi hồ sơ bổ sung. Sau thời điểm này, danh sách sẽ được chốt và chuyển sang chế độ trả trợ cấp định kỳ theo tháng từ ngày 1 tháng 1 năm 2026. Và rất tiếc, nếu không có tên trong danh sách chốt,
thì sẽ không còn cơ hội nộp bổ sung về sau, vì hệ thống lúc đó đã vận hành cố định. Nghe chị nói tôi mới hiểu rằng đây không đơn thuần là rà soát giấy tờ, mà là chốt sổ cuối cùng của chính sách trước khi sang năm mới. Vâng, chính xác. Và điều đau lòng là nhiều người từng phục vụ thật, từng có công thật, nhưng vì chủ quan không nộp bổ sung đúng hạn mà bị loại khỏi chính sách vĩnh viễn. Vậy nên, không thể ngồi yên đợi xã báo, không thể để nước đến chân mới nhảy. Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng đến với phần 3 để hiểu vì sao lại gạch tên từ xã, vì sao lại nguy hiểm như vậy. Thưa chị Hà Anh, trong phần trước, chị còn nói rằng cuộc rà soát này không được thông báo rầm rộ, mà bắt đầu từ cấp cơ sở, cụ thể là xã phường. Tôi muốn hỏi rõ hơn, tại sao lại nói đây là một bước nguy hiểm và vì sao việc gạch tên từ xã lại khiến nhiều người mất quyền lợi mà không hề hay biết? Đây là điểm mấu chốt mà tôi muốn cảnh báo thật kỹ đến quý vị đang theo dõi chương trình. Vì trong quá trình tư vấn thực tế, tôi thấy rất nhiều người bị loại khỏi danh sách mà không biết, chỉ đến khi không còn nhận được tiền trợ cấp mới ngỡ ngàng phát hiện ra. Lý do là vì thế này, danh sách cựu chiến binh, dân quân, thanh niên xung phong đang được hưởng trợ cấp hiện nay đều do Ủy ban Nhân dân xã, phường quản lý trực tiếp. Đây là nơi lưu giữ hồ sơ gốc, sổ theo dõi và là đơn vị đầu tiên ra quyết định đánh giá ai đủ, ai thiếu, ai bị loại. Và trong đợt rà soát này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu các xã phải âm thầm rà soát trước, không cần thông báo từng cá nhân. Nếu phát hiện hồ sơ thiếu, không hợp lệ, có thể đánh dấu loại trực tiếp từ cơ sở. Danh sách sau đó mới được chuyển lên huyện, tỉnh để chốt sổ vào cuối tháng 12. Tức là nếu một bác cựu chiến binh ở quê nhà mà không chủ động hỏi xã thì hoàn toàn có thể bị gạch tên mà không nhận được thông báo gì. Chính xác. Đặc biệt là ở các xã miền núi, vùng sâu, vùng xa, cán bộ địa phương không đủ người để đi báo từng hộ. Thậm chí có nơi niêm yết danh sách trong một tuần rồi gỡ xuống, không ai chú ý, không ai phản hồi, thế là coi như mặc định, bị loại. Thật sự rất đáng lo. Vậy nếu một người muốn biết tình trạng hồ sơ của mình thì cần phải làm gì thưa chị Hà Anh? Tôi khuyến nghị 3 việc tối quan trọng. 1 là đến Ủy ban Nhân dân xã, phường hỏi trực tiếp cán bộ lao động thương binh. Hồ sơ cựu chiến binh của tôi có nằm trong diện bị rà soát hay loại không? 2. Nếu cán bộ nói hồ sơ thiếu, phải xin ngay danh mục cần bổ sung. Giấy tờ nào, có cần nhân chứng không? Có cần xác nhận gì từ hội cựu chiến binh hay không? 3. Ghi nhận bằng văn bản. Khi nộp hồ sơ bổ sung, yêu cầu có giấy tiếp nhận có dấu đỏ, phòng khi sau này hồ sơ bị thất lạc hoặc không được xử lý. Vâng, cảm ơn chị Hà Anh. Như vậy, việc gạch tên từ xã thực ra là bước loại đầu tiên, và nếu mình không biết, không hỏi, không bổ sung thì sẽ mất quyền lợi trong im lặng. Ngay sau đây, chúng ta sẽ bước vào phần cực kỳ quan trọng. Lý do thứ nhất khiến hàng loạt cựu chiến binh bị loại chính là vì thiếu giấy tờ gốc. Vậy nếu mất giấy, có còn hy vọng giữ lại hồ sơ không? Chúng ta sẽ cùng đến với phần 4 để xem khi mà mất giấy tờ gốc còn cứu được không. Thưa chị Hà Anh, trong 3 lý do khiến cựu chiến binh bị loại khỏi danh sách, thì lý do đầu tiên được nhắc đến nhiều nhất chính là không còn giữ giấy tờ gốc để chứng minh quá trình công tác, phục vụ. Câu hỏi đặt ra là nếu người đó thực sự từng đi bộ đội, từng tham gia chiến đấu, nhưng vì thời gian quá lâu, giấy tờ thất lạc, thì có còn cơ hội cứu lại hồ sơ không? Vâng, đây là nhóm người vừa thương vừa tiếc và cũng là đối tượng chiếm tỷ lệ bị loại rất cao. Rất nhiều cựu chiến binh đã giải ngũ cách đây 40-50 năm, từ thời chiến tranh biên giới, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc. Sau nhiều lần chuyển nhà, thiên tai hoặc đơn giản là thất lạc trong thời bao cấp, giờ họ không còn giữ giấy nhập ngũ, giấy phục viên, sổ quân nhân, thậm chí cả giấy chứng nhận tham gia chiến đấu. Và theo Điều 17 Nghị định 176/2025, nếu người dân không có giấy tờ gốc thì phải có bản sao công chứng hoặc giấy xác nhận hợp lệ từ địa phương kèm theo nhân chứng cùng thời mới được xét. Vậy nếu không có bản gốc nhưng còn nhớ đơn vị cũ, thời gian công tác, thì liệu có cách nào hợp pháp để cứu lại hồ sơ? Có, nhưng rất khó và cần chủ động. Người mất giấy tờ có thể thực hiện phương án xác minh gián tiếp cụ thể như sau. 1. Làm bản tường trình cam kết ghi rõ thời gian nhập ngũ, đơn vị đóng quân, chiến trường tham gia, cấp bậc, thời điểm phục viên. 2. Mời 2 người làm chứng hợp pháp đáp ứng đủ 3 điều kiện, cùng đơn vị, cùng thời kỳ công tác, hiện còn sống, có hộ khẩu rõ ràng tại địa phương và có hồ sơ người có công rõ ràng. 3. Nộp kèm bản cam kết lên Ủy ban Nhân dân xã. Xã sẽ phối hợp hội cựu chiến binh, công an xã để xác minh và lập biên bản trình lên huyện.
Nghe qua thì có vẻ còn đừng cứu, nhưng cũng vẻ khá nhiều khê. Vậy trường hợp không mời được nhân chứng vì đồng đội đã mất hoặc thất lạc liên lạc thì sao? Rất tiếc, nếu không có giấy tờ gốc, cũng không có nhân chứng đắt chuẩn, thì hồ sơ đó coi như không còn căn cứ pháp lý để xét duyệt. Và trong đợt rà soát cuối năm nay, những hồ sơ kiểu đó sẽ bị loại thẳng tay. Tôi phải nói thẳng như vậy để quý vị hiểu rõ mức độ nghiêm trọng. Vậy là dù có công thật, từng công hiến thật, nhưng nếu không chứng minh được bằng giấy tờ hoặc nhân chứng hợp pháp thì vẫn bị loại khỏi danh sách. Đúng vậy ạ, vì bản chất của chính sách là không thể chi tiền ngân sách nhà nước chỉ dựa vào lời kể hoặc ký ức. Cần có căn cứ rõ ràng, đối chiếu được. Thưa quý vị, như vậy nếu ai đang mất giấy tờ gốc hoặc không còn bản công chứng thì ngay bây giờ hãy chủ động làm bản tường trình, liên hệ đồng đội cũ để nhờ xác nhận. Xin xác nhận từ Hội Cựu Chiến binh xã và nộp đầy đủ hồ sơ trước ngày 30 tháng 12 năm 2025. Vì không một khi danh sách đã chốt thì cơ hội sẽ không quay lại. Ngay sau đây, mời quý vị cùng đến với phần 5 nơi luật sư Hà Anh sẽ phân tích thời gian phục vụ không đủ, có bị loại không? Thưa chị Hà Anh, ngoài việc thiếu giấy tờ, thì còn một lý do nữa khiến rất nhiều người bị đánh trượt khỏi danh sách, đó là thời gian phục vụ không đủ theo quy định. Tôi nghĩ đây là vấn đề gây tranh cãi nhất, vì có rất nhiều người đã từng đi nghĩa vụ, từng cầm súng bảo vệ biên giới, nhưng thời gian chưa tới 2 năm. Vậy cụ thể theo quy định mới, thời gian phục vụ bao lâu thì được giữ lại trong danh sách? Vâng, đây đúng là điểm khiến rất nhiều người bị hiểu nhầm hoặc hy vọng sai. Theo khoản 2, điều 9 của Nghị định 176/2025, từ năm 2026 trở đi, để được chuyển sang diện hưởng trợ cấp hàng tháng, người từng phục vụ trong lực lượng vũ trang bắt buộc phải: 1. Có thời gian công tác thực tế tối thiểu 24 tháng trở lên, tức là đủ 2 năm trở lên. 2. Có quyết định phục viên, xuất ngũ hợp pháp, không bị buộc thôi việc, kỷ luật hay bỏ ngũ. 3. Không đang hưởng lương hưu hay trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng từ chế độ khác. Vậy những bác từng đi nghĩa vụ quân sự năm 1986, 1987, chỉ có 18 tháng huấn luyện và biên chế rồi phục viên, có nguy cơ bị loại. Đúng vậy anh Quang. Trước năm 1990, nhiều đợt nghĩa vụ quân sự có thời hạn chỉ 18 tháng, đặc biệt là ở vùng nông thôn. Nếu người đó chỉ phục vụ đúng thời gian đó, không tái ngũ, không bổ sung giai đoạn chiến đấu khác, thì thời gian không đạt đủ 24 tháng, vì thế không được chuyển sang diện trợ cấp hàng tháng. Thậm chí dù có đầy đủ giấy tờ, vẫn bị loại vì lý do không đủ thời gian phục vụ thực tế theo quy định. Vậy liệu có ngoại lệ nào không? Ví dụ trường hợp bị thương, nghỉ sớm do sức khỏe. Chính sách hiện hành rất rõ ràng, không có ngoại lệ về thời gian phục vụ đối với diện cựu chiến binh hưởng trợ cấp hàng tháng. Tuy nhiên, nếu người đó là thương binh, bệnh binh, có hồ sơ hợp lệ, thì có thể chuyển sang diện người có công khác với chính sách riêng biệt. Còn riêng chế độ cựu chiến binh theo Nghị định 176 thì dưới 2 năm công tác là không đủ điều kiện. Thưa quý vị, như vậy chúng ta cần lưu ý rằng, 1. Có đi nghĩa vụ là một chuyện, nhưng có đủ 2 năm phục vụ thực tế mới là điều kiện tiên quyết để giữ lại tên trong danh sách từ 2026 trở đi. Nếu quý vị từng phục vụ dưới 24 tháng, dù có giấy tờ đầy đủ, thì cũng nên chủ động hỏi xã, hỏi hội cựu chiến binh để biết mình có bị loại hay không và có cần chuyển hồ sơ sang chế độ khác. Ngay sau đây, chúng ta sẽ đến với một nhóm khác cũng rất dễ bị rơi vào diện bị gạch tên. Đó là những người từng được công nhận, từng nhận tiền trợ cấp, nhưng hóa ra sai quy trình xác nhận từ đầu. Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi phần 6 để cùng hiểu vì sao đã được nhận tiền nhưng bị thu hồi hồ sơ vì sai quy trình. Thưa chị Hà Anh, một câu chuyện khiến nhiều người dân bức xúc trong thời gian gần đây là có bác từng được công nhận là cựu chiến binh, từng nhận trợ cấp một lần, thậm chí có thẻ hội viên hội CCB, nhưng giờ lại bị loại khỏi danh sách vì lý do được xác nhận sai quy trình. Chị có thể giải thích rõ hơn vì sao điều này lại xảy ra và liệu đã được công nhận rồi thì có thể bị thu hồi lại không? Vâng, đây là lý do thứ 3 và cũng là nhạy cảm nhất trong 3 nhóm đối tượng có nguy cơ bị loại khỏi danh sách từ năm 2026. Trước hết, cần hiểu rõ, không phải ai đã từng được cấp giấy xác nhận cũng đều đúng đối tượng. Trong thực tế, có rất nhiều hồ sơ đã được xã phường xác nhận sai đối tượng, sai thẩm quyền hoặc sai quy trình xét duyệt. Và khi rà soát lại, nếu phát hiện sai phạm, thì dù người đó đã được nhận tiền trước đây, vẫn sẽ bị thu hồi quyết định và loại khỏi danh sách. Tức là vẫn có khả năng bị thu hồi quyền lợi đã từng được nhận nếu như việc công nhận ban đầu sai từ khâu hồ sơ. Chính xác. Có 3 nhóm lỗi phổ biến nhất khiến hồ sơ đã từng được duyệt bị đánh giá lại là sai. 1. Xác nhận sai đối tượng. Ví dụ, dân quân tự vệ chỉ tham gia 6 tháng bảo vệ xóm làng, không thuộc lực lượng chính quy, nhưng vẫn được xã xác nhận là cựu chiến binh. 2. Xác nhận sai thời điểm. Có hồ sơ làm vào năm 2015, nhưng ghi thời gian phục vụ là từ năm 1975 đến năm 1979, không có giấy tờ đối chiếu,
không có xác minh từ đơn vị cũ. 3. Xác nhận thiếu căn cứ hoặc quen biết. Một số xã xác nhận hồ sơ chỉ dựa vào lời khai, nhân chứng không rõ ràng hoặc linh động do tình cảm dẫn đến sai lệch. Nhưng nếu người dân không hề gian dối, chỉ là cán bộ làm sai quy trình, thì người đó có bị mất quyền lợi không? Rất tiếc, trong nhiều trường hợp vẫn bị loại nếu không chứng minh được căn cứ gốc. Tức là nếu xã làm sai, nhưng người dân cũng không có đủ giấy tờ gốc, không có nhân chứng rõ ràng, thì rất khó để giữ lại hồ sơ. Tuy nhiên, nếu người dân có giấy tờ đầy đủ, nhưng do xã làm sai thủ tục hành chính, thì hoàn toàn có quyền khiếu lại, yêu cầu xét lại hồ sơ theo đúng quy trình, và giữ nguyên quyền lợi nếu chứng minh được đủ điều kiện thật sự. Vâng, vậy là chúng ta thấy rất rõ. 1. Sai từ khâu xác nhận ban đầu, dù vô tình, vẫn có thể khiến hồ sơ bị loại sau này. 2. Nhưng nếu có căn cứ rõ ràng, người dân vẫn có thể khiếu lại, đòi lại quyền lợi. Ngay sau đây, mời quý vị cùng đến với phần 7. Bị gạch tên, người dân mất những gì, những hệ lụy không ai ngờ tới. Thưa chị Hạ Anh, từ đầu chương trình đến giờ, chúng ta đã nói khá nhiều đến việc bị loại khỏi danh sách vì thiếu giấy tờ, vì thời gian phục vụ không đủ hay do sai quy trình công nhận. Nhưng tôi tin rằng điều mà nhiều người dân còn chưa hình dung hết, đó là nếu thật sự bị gạch tên thì họ sẽ mất những gì? Mất tiền trợ cấp thôi hay còn ảnh hưởng đến những chính sách an sinh khác nữa? Câu hỏi của anh rất chính xác và cũng rất cần thiết để bà con nhận ra mức độ nghiêm trọng của việc bị loại khỏi danh sách. Thực tế, người bị lệch tên không chỉ mất một khoản tiền hàng tháng, họ sẽ mất đi toàn bộ hệ thống quyền lợi gắn với danh xưng người có công, cựu chiến binh đã được nhà nước công nhận suốt nhiều năm qua. Tôi xin phép chia nhỏ thành 5 ảnh hưởng cụ thể. 1. Mất trợ cấp hàng tháng. Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2026, mức trợ cấp sẽ được điều chỉnh và nâng cao, dao động từ 580.000 đồng đến hơn 1.700.000 đồng một tháng, tùy theo thời gian phục vụ và hệ số ưu đãi. Nếu bị loại, người dân không còn được nhận bất kỳ khoản nào dù trước đó từng được hưởng một lần. 2. Không còn thẻ bảo hiểm y tế miễn phí. Cựu chiến binh thuộc diện người có công được cấp thẻ bảo hiểm y tế 100%, dùng để khám, điều trị bệnh tại tất cả cơ sở y tế công lập. Nếu bị loại, người dân phải tự mua bảo hiểm hoặc chấp nhận tự chi trả toàn bộ viện phí, kể cả khi nhập viện dài ngày hoặc mắc bệnh nặng. 3. Không được nhận trợ cấp mai táng. Người có tên trong danh sách khi qua đời sẽ được thân nhân hưởng trợ cấp mai táng phí, tương đương 10 lần mức lương cơ sở, hiện nay là khoảng 24 triệu đồng. Nếu bị loại, gia đình không được nhận khoản hỗ trợ này. 4. Mất tư cách hội viên Hội Cựu Chiến binh Việt Nam. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến danh dự, mà còn khiến người dân mất quyền ưu tiên trong rất nhiều lĩnh vực, như xét nhà ở xã hội, miễn giảm học phí cho con cháu, vay vốn ưu đãi từ ngân hàng chính sách xã hội, ưu tiên trong giải quyết thủ tục hành chính địa phương. 5. Mất danh phận và sự ghi nhận xã hội. Đây có lẽ là điều đau đớn nhất. Một người từng phục vụ Tổ quốc, từng được xưng danh cựu chiến binh, nay lại bị gạch tên vì thiếu một tờ giấy hay một dấu xác nhận. Điều đó không chỉ làm tổn thương cá nhân, mà còn ảnh hưởng đến uy tín gia đình và con cháu. Nghe chị liệt kê mà tôi thực sự thấy lo. Rõ ràng việc bị loại không chỉ là mất vài trăm ngàn mỗi tháng, mà là mất cả một hệ thống hỗ trợ tồn tại suốt hàng chục năm qua. Đúng thế anh Quang. Tôi chỉ xin nhấn mạnh một điều với quý vị đang theo dõi podcast hôm nay. Đừng nghĩ vài trăm ngàn là không đáng kể. Vì phía sau số tiền nhỏ đó là cả một chuỗi quyền lợi có thể giúp đỡ cho tuổi già, sức khỏe, con cháu và cả danh dự cuộc đời. Cảm ơn chị Hạ Anh. Thưa quý vị, hy vọng sau phần chia sẻ này, mọi người sẽ hiểu rằng một tờ giấy, một xác nhận đúng có thể giữ lại cho chúng ta cả một hệ sinh thái quyền lợi suốt đời. Ngược lại, chỉ một sơ suất nhỏ có thể khiến tất cả biến mất trong lặng lẽ. Ngay sau đây, tôi cùng chị Hà Anh sẽ đi vào phần 8. Thiếu giấy tờ, có còn cơ hội giữ tên. Thưa chị Hà Anh, một câu hỏi mà rất nhiều người đang nghe podcast hôm nay muốn được giải đáp đó là: nếu tôi nằm trong diện có nguy cơ bị loại chỉ vì thiếu giấy tờ, mất hồ sơ cũ hoặc không còn bản gốc, liệu tôi còn cơ hội giữ lại tên hay không? Có thể bổ sung được không? Và cụ thể thì phải bổ sung như thế nào để không bị gạch tên? Câu hỏi này rất chính xác và cũng cảnh báo đến hàng vạn trường hợp thực tế. Trong đợt rà soát này, rất nhiều người không cố tình khai sai, cũng không gian dối, mà chỉ vì mất giấy tờ theo thời gian hoặc thất lạc hồ sơ do chiến tranh, thiên tai, chuyển nhà. Tin vui là vẫn có cơ hội giữ tên nếu người dân hành động kịp thời và làm đúng quy trình. Vậy cụ thể, trường hợp mất giấy tờ, người dân nên làm gì? Nếu quý vị không còn giấy tờ gốc như quyết định nhập ngũ,
phục viên xuất ngũ, sổ quân nhân, giấy tờ huân huy chương, thẻ hội viên hội cựu chiến binh, thì có thể áp dụng biện pháp xác minh bổ sung tại Điều 17 Nghị định 176/2025. Cụ thể gồm 3 bước. Bước 1. Lập bản cam kết cá nhân, trình bày rõ thời gian, đơn vị, chức vụ, quá trình tham gia lực lượng vũ trang. Bước 2. Mời ít nhất 2 nhân chứng cùng đơn vị, cùng thời kỳ, hiện đang còn sống và cư trú hợp pháp tại địa phương để xác nhận thông tin. Bước 3. Hội cựu chiến binh xã, phường sẽ tiến hành đối chiếu, xác minh, lập biên bản để chuyển lên hội đồng cấp huyện. Vậy nếu nhân chứng đã mất hoặc không tìm được người xác nhận thì sao? Rất tiếc, nếu không còn nhân chứng hợp lệ và không có bất kỳ giấy tờ nào đối chiếu được, thì hồ sơ đó sẽ bị đánh dấu thiếu căn cứ và khả năng bị loại là rất cao. Vì từ năm 2026, chính sách mới không còn cho phép bổ sung sau, không có cơ chế xét lại sau vài năm như trước đây. Vậy hạn cuối cùng để người dân bổ sung giấy tờ là bao giờ? Thời hạn cuối cùng để hoàn tất bổ sung hồ sơ là ngày 25 tháng 12 năm 2025. Sau mốc đó, dù có đầy đủ giấy tờ đi nữa, cũng không được xét lại cho kỳ trợ cấp đầu năm 2026. Tôi khuyên bà con nên coi đây là cơ hội cuối cùng để giữ lại tên trong danh sách chính thức. Vâng, quý vị thân mến, như vậy nếu thiếu giấy tờ, quý vị vẫn có thể giữ lại quyền lợi. Nhưng điều kiện là phải chủ động làm hồ sơ bổ sung ngay từ bây giờ, không chờ đến khi bị gạch tên rồi mới đi hỏi. Ngay sau đây, tôi sẽ hỏi chị Hà Anh một nội dung quan trọng không kém, đó là những lỗi nhỏ nào đang khiến rất nhiều người bị loại oan dù từng có công thật sự. Mời quý vị tiếp tục theo dõi phần 9, những lỗi tưởng nhỏ nhưng khiến hồ sơ bị loại vĩnh viễn. Thưa chị Hà Anh, nhiều bác đang nghe podcast hôm nay từng rất yên tâm vì mình có công thật, từng đi bộ đội, có quyết định phục viên, thậm chí đã từng được hưởng trợ cấp một lần. Nhưng rồi đến khi rà soát lại, vẫn bị loại khỏi danh sách. Có bác thì mất quyền lợi vì một lý do rất đơn giản, nộp thiếu giấy tờ, sai mẫu hoặc không có dấu xác nhận. Vậy chị có thể chỉ rõ những lỗi tưởng nhỏ nhưng thực tế đang khiến hàng loạt hồ sơ bị loại, đó là những lỗi gì? Đây là một câu hỏi rất quan trọng và tôi rất mong quý vị nào đang trong diện rà soát hiện nay sẽ nghe kỹ, kiểm tra lại toàn bộ hồ sơ của mình. Thực tế, hàng ngàn hồ sơ không bị loại vì khai gian mà đơn giản chỉ vì sai sót kỹ thuật, sai quy trình nhỏ, cụ thể như sau. 1. Nộp hồ sơ chậm so với thời hạn quy định. Hạn cuối để hoàn tất bổ sung là ngày 25 tháng 12 năm 2025. Nếu nộp chậm dù đủ giấy tờ, hồ sơ vẫn không được xét duyệt kỳ đầu năm 2026. Nhiều người chủ quan tưởng rằng chờ có đợt tiếp theo, nhưng thực tế sẽ không còn đợt bổ sung sau. 2. Sử dụng bản photo không có công chứng. Giấy tờ bản sao phải là bản sao y công chứng hoặc chứng thực từ chính quyền địa phương. Nhiều bác photo giấy tờ rồi nộp, nhưng không có xác nhận, dẫn tới hồ sơ bị trả lại mà không hề hay biết. 3. Kê khai không khớp giữa các mẫu hồ sơ. Khai thời gian nhập ngũ một đằng, ghi đơn vị công tác một nẻo, hoặc nhầm lẫn ngày tháng giữa các tờ khai. Điều này khiến hội đồng xét duyệt nghi ngờ và đánh dấu, không đủ căn cứ xác minh. 4. Nhân chứng không đủ điều kiện pháp lý. Có nhiều người mời nhân chứng, nhưng nhân chứng không cùng đơn vị, không cùng thời kỳ phục vụ, hoặc đang cư trú tại nơi không xác minh được, thì những xác nhận này không được chấp nhận hợp lệ, dẫn tới hồ sơ bị loại. 5. Thiếu dấu của hội cựu chiến binh cấp xã. Nhiều hồ sơ sau khi hoàn tất lại thiếu bút phê xác nhận từ hội cựu chiến binh xã, phường, dẫn đến không đủ điều kiện trình lên huyện xét duyệt. Đây là một câu hỏi rất quan trọng và tôi rất mong quý vị nào đang trong diện rà soát hiện nay sẽ nghe kỹ, kiểm tra lại toàn bộ hồ sơ của mình. Thực tế, hàng ngàn hồ sơ không bị loại vì khai gian mà đơn giản chỉ vì sai sót kỹ thuật, sai quy trình nhỏ, cụ thể như sau. Bác photo giấy tờ rồi nộp nhưng không có xác nhận, dẫn tới hồ sơ bị trả lại mà không hề hay biết. 3. Kê khai không khớp giữa các mẫu hồ sơ. Khai thời gian nhập ngũ một đằng, ghi đơn vị công tác một nẻo, hoặc nhầm lẫn ngày tháng giữa các tờ khai. Điều này khiến hội đồng xét duyệt nghi ngờ và đánh dấu, không đủ căn cứ xác minh. 4. Nhân chứng không đủ điều kiện pháp lý. Có nhiều người mời nhân chứng, nhưng nhân chứng không cùng đơn vị, không cùng thời kỳ phục vụ, hoặc đang cư trú tại nơi không xác minh được, thì những xác nhận này không được chấp nhận hợp lệ, dẫn tới hồ sơ bị loại. Những điều chị chia sẻ thực sự rất đáng lưu tâm, vì tôi thấy hầu hết các lỗi trên đều không xuất phát từ gian dối, mà chỉ do bất cẩn hoặc không hiểu quy trình. Chính xác, và cũng vì vậy mà tôi luôn khuyên bà con, có công là một chuyện, nhưng nếu không nắm rõ quy trình,
Không làm đúng thì quyền lợi hoàn toàn có thể mất và rất khó lấy lại. Cảm ơn chị Hà Anh. Và thưa quý vị, ngay bây giờ, mời quý vị đến với phần cuối của chương trình hôm nay, nơi chị Hà Anh sẽ tổng hợp lại những việc quan trọng nhất cần làm ngay để không bị gạch tên, không bị bỏ sót trong danh sách người có công từ năm 2026. Hãy cùng theo dõi phần 10 là phần cực kỳ quan trọng nhất trong chủ đề ngày hôm nay, 5 việc cần làm ngay trước 30 tháng 12 năm 2025. Thưa chị Hà Anh, chúng ta đã đi qua rất nhiều thông tin quan trọng, lý do bị loại, những lỗi thường gặp, hệ lụy khi bị gạch tên. Và câu hỏi cuối cùng cũng là quan trọng nhất hôm nay. Người dân cần làm gì cụ thể, rõ ràng để chắc chắn không bị mất quyền lợi khi bước sang năm 2026? Cảm ơn anh Quang. Tôi xin phép trả lời bằng 5 việc cần làm ngay từ bây giờ trước khi mọi thứ bị chốt sổ vào ngày 30 tháng 12 năm 2025. Việc 1. Kiểm tra ngay tình trạng hồ sơ của mình tại Ủy ban Nhân dân xã. Đừng chờ thông báo, hãy trực tiếp đến Ủy ban Nhân dân xã nơi cư trú, hỏi rõ, hồ sơ của tôi có nằm trong diện rà soát không? Có bị đánh dấu thiếu giấy tờ không? Có tên trong danh sách dự kiến bị loại không? Nhiều người vẫn tưởng mình ổn, nhưng thực tế đã bị gạch tên trong âm thầm. Việc 2. Rà soát lại toàn bộ giấy tờ gốc. Lục lại toàn bộ hồ sơ, giấy nhập ngũ, phục viên, huân chương, sổ quân nhân, quyết định công tác. Nếu mắc, hãy ngay lập tức xin xác nhận, mời nhân chứng, lập bản cam kết cá nhân. Không ai làm giúp nếu bản thân không chủ động. Việc 3. Hoàn tất mọi bổ sung trước ngày 25 tháng 12 năm 2025. Đây là hạn chót để kịp xét duyệt vào kỳ trợ cấp đầu năm 2026. Sau mốc này, mọi hồ sơ nộp thêm vào đều không được tiếp nhận và người dân sẽ bị loại vĩnh viễn khỏi đợt đầu. Việc 4. Khi nộp hồ sơ, phải yêu cầu giấy biên nhận. Khi nộp bổ sung tại xã, yêu cầu lập phiếu tiếp nhận hồ sơ, có dấu đỏ, ngày tháng rõ ràng. Đây là bản chứng pháp lý để khiếu nại khi hồ sơ bị thất lạc, bị xử lý sai hoặc bị quên. Việc 5. Giữ liên hệ chặt chẽ với Hội Cựu Chiến binh địa phương. Đây là nơi hiểu chính sách, nắm rõ hồ sơ và có thể hỗ trợ bà con làm nhanh, làm đúng. Nếu có khúc mắc, hãy nhờ Hội Cựu Chiến binh đồng hành. Đừng im lặng rồi bị loại trong tiếc nuối. Cảm ơn chị Hà Anh. Và thưa quý vị khán giả thân mến, đến đây thì chúng ta đã đi hết một vòng đầy đủ 30 phút với chủ đề tưởng chỉ là thủ tục, nhưng thực chất ảnh hưởng tới cả đời người. Một tờ giấy giữ lại cả danh dự, một xác nhận giữ lại cả hệ thống an sinh. Xin quý vị ghi nhớ, 50% cựu chiến binh có thể bị gạch tên nếu không kịp thời kiểm tra hồ sơ. 3 lý do chính: thiếu giấy tờ, không đủ thời gian phục vụ hoặc được công nhận sai quy trình. Và một hành động quan trọng nhất là hãy đến xã, phường để hỏi, để nộp lại, để giữ quyền lợi mình xứng đáng có được. Nếu thấy thông tin này hữu ích, hãy chia sẻ ngay cho người thân, đặc biệt là các bác cựu chiến binh, để không ai bị mất quyền lợi chỉ vì thiếu thông tin. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các số tiếp theo của Vietnews Podcast, nơi cập nhật sớm nhất các chính sách an sinh, đời sống, quyền lợi công dân Việt Nam.